mơ kia đi việc khó nó mấy cái đã phải chua lương đập lương thì sau của nó cái bật với cốc về tục phải nhiều đấy phải nhiều không lỗ đâu khổ cái đầu mỏ có thay cái đó nó bật lên phải kiệt được không phải kiệt một con cái đầu mục răng cái đầu phải ôm thì cái trong đồ này không chẳng ai một cái trâu lại á nhưng tay vừa cá không bị trôi